Tôi không có tội. Kẻ có tội là bọn Mỹ cướp nước và lũ bắn nước, là các người. Chúng mày có thể giết tao, nhưng không thể giết được 14 triệu đồng bào miền Nam. Nhân dân Việt Nam nhất định thắng. Tôi vì đau đớn cho cảnh đất nước bị dày xéo nên tôi chống Mỹ. Tôi chống đế quốc Mỹ đã xâm lược miền Nam Việt Nam, đem mau đau thương tan tóc cho đồng bào tôi. Không cần. Kẻ có tội chính là đế quốc Mỹ. Tôi rất tiếc đã sớm sa vào tay giặc, không còn được tiếp tục chiến đấu để giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp, thực hiện lý tưởng của đời tôi. Tôi muốn sống. Hãy nhớ lấy lời tôi. Đã đâu đế quốc Mỹ, đã đâu Nguyễn Khánh. Hồ Chí Minh vô đâu, Hồ Chí Minh vô đâu, Hồ Chí Minh vô đâu, Việt Nam vô đâu.